Chúng ta đang nói về Cambodia, một cách gọi nghe rất chua chát. Và mọi chuyện bắt đầu từ một tờ báo Mỹ đăng bài, trong đó sử dụng cụm từ Cambodia. Cambodia nghĩa là gì? Ghép giữa scam có nghĩa là lừa đảo và Cambodia tức là Campuchia để mô tả tình trạng tội phạm, cụ thể là tội phạm mạng tại quốc gia này. Cách dùng từ này đã nhanh chóng gây tranh cãi vì bị xem là gán ghép hình ảnh tiêu cực cho quốc gia Campuchia. Phía Campuchia đã phản ứng mạnh mẽ. Họ cho rằng cách gọi đó xúc phạm danh dự quốc gia, mang tính phân biệt và ảnh hưởng đến hình ảnh của Campuchia trên trường quốc tế. Đồng thời họ cũng nhấn mạnh rằng họ đang tích cực trấn áp các đường dây lừa đảo và không thể bị đánh đồng với tội phạm toàn cầu. Vậy thì tội phạm ở Campuchia bây giờ đang như thế nào sau nhiều thời gian chúng ta chưa cập nhật, và còn bao nhiêu người Việt Nam ở đây? Để hiểu tại sao người ta gọi là Cambodia, chúng ta cần phải nhìn vào ngành công nghiệp nghìn tỷ này đang vận hành. Chắc chắn rồi, đây không còn là những nhóm lừa đảo lẻ tẻ, mà là một hệ sinh thái tội phạm cực kỳ tinh vi. Những khu tổ hợp này được xây dựng như những pháo đài, có tường cao vây quanh, dây thép gai bao bọc, có bảo vệ mặc quân phục, cầm súng gác 24/7 và hệ thống camera dày đặc. Bên trong đó hàng chục nghìn người trẻ từ Việt Nam, Trung Quốc, Thái Lan, Philippines và các quốc gia khác đang bị vắt kiệt sức lao động mỗi ngày từ 14 đến 16 tiếng đồng hồ. Mà nói đến chuyện này thì gần đây bạn có được nghe những cuộc gọi từ Campuchia nữa hay không? Trước áp lực quá lớn từ cộng đồng quốc tế, đặc biệt từ Trung Quốc và các nước láng giềng như Việt Nam, Campuchia dưới thời của Thủ tướng Hun Manet đã buộc phải đưa ra những quyết định quyết liệt hơn bao giờ hết. Tính đến thời điểm hiện tại của năm 2026, tức là tháng 4, thì người ta đang chứng kiến một cuộc đại thanh trừng đúng nghĩa tại Campuchia. Không còn là những vụ bắt bớ nhỏ lẻ để làm màu, lực lượng cảnh sát hoàng gia Campuchia phối hợp với các đặc vụ quốc tế đã đánh thẳng vào các sao huyệt tại Sihanoukville và Kotkong. Những con số biết nói cho thấy quy mô của các chiến dịch này. Trong vòng chưa đầy 4 tháng đầu năm 2026, hơn 11.000 người nước ngoài liên quan đến các đường dây lừa đảo đã bị trục xuất. Đáng chú ý là sự sụp đổ của những ông trùm núp bóng đại gia bất động sản. Trước đây, nhiều khu tổ hợp lừa đảo được bảo kê bởi các thế lực ngầm có quan hệ mật thiết với giới tinh hoa. Nhưng giờ đây, dưới sức ép của luật an ninh mạng mới và các lệnh trừng phạt kinh tế, Campuchia buộc phải lựa chọn giữa việc bảo vệ tội phạm hoặc bảo vệ nền kinh tế quốc gia. Các cuộc đột kích diễn ra liên tục, máy tính bị tịch thu, máy chủ bị đánh sập và những chiếc xe buýt chở đầy những kẻ lừa đảo, vừa là tội phạm vừa là nạn nhân, nối đuôi nhau ra cửa khẩu biên giới là hình ảnh thường thấy trong những tháng qua. Nói về nạn lừa đảo ở Campuchia mà không nhắc đến những người Việt Nam thì quả là một thiếu sót lớn và cay đắng. Bạn có tự hỏi hiện tại còn bao nhiêu người Việt Nam đang mắc kẹt ở đó hay không? Mặc dù hàng nghìn người đã được giải cứu thành công thông qua các đợt truy quét, nhưng những nguồn tin từ các tổ chức cứu trợ và lực lượng chức năng vùng biên thì con số vẫn rất đáng báo động. Ước tính vẫn còn khoảng vài nghìn người Việt Nam đang bị giam lỏng hoặc đang làm việc trong các đường dây này. Tại sao? Sau bao nhiêu cảnh báo, bao nhiêu tin tức về việc nhận lương cao là cái bẫy mà người Việt Nam vẫn cứ sa chân vào? Câu trả lời thì nằm ở sự tinh vi của bọn môi giới. Chúng đánh vào tâm lý muốn đổi đời nhanh chóng của các bạn trẻ vùng nông thôn hoặc những người đang nợ nần và túng quẫn. Chỉ cần lời hứa, lương vài chục triệu, bao ăn ở, chỉ ngồi máy tính là nhiều người đã nhắm mắt đưa chân. Khi sang đến nơi hộ chiếu bị thu giữ, nợ chồng nợ với những khoản vô lý, ví dụ như là tiền đưa đón, tiền đào tạo hay là tiền bảo lãnh. Người Việt ở đó giờ không còn là tội phạm và nạn nhân đơn thuần nữa. Họ bị ép trở thành những kẻ đi lừa chính đồng bào mình để đủ chỉ tiêu mà chúng ta vẫn gọi là KPI. Nếu không đạt, hình phạt nhẹ thì bị bỏ đói, nặng thì bị trích điện, đánh đập và tồi tệ nhất là bị sang tay như một món hàng từ công ty này sang công ty khác với giá đã được định cụ thể. Những cuộc đào thoát ngoạn mục bằng cách nhảy sông, băng rừng mà chúng ta thấy trên TV, trên báo chí chỉ là bề nổi của một tảng băng chìm đầy máu và nước mắt. Vậy thì Campuchia họ đang trấn áp như thế thì tội phạm có biến mất hoàn toàn hay không? Câu trả lời chắc chắn là không. Khi áp lực tại Sihanoukville, tại Bà Vẹt hay những khu vực khác tăng cao thì dòng chảy tội phạm chúng không bốc hơi mà chỉ tìm đến những nơi dễ thở hơn. Tức là vẫn còn rất nhiều người bị lừa và sẽ bị lừa. Chúng ta đang không chỉ nói về việc đổi địa điểm văn phòng của bọn tội phạm mà là chuyển hướng của cả một dòng chảy tội phạm. Chúng chảy đi đâu? Đầu tiên là chúng sang Myanmar. Tại sao lại là Myanmar? Hãy nhìn vào địa thế của những bang như là bang Shan hay là bang Kayin. Đây là những khu vực đồi núi trùng điệp, cực kỳ khó tiếp cận bằng phương tiện cơ giới thông thường. Quan trọng hơn, đây là những vùng đất nằm dưới sự kiểm soát của các lực lượng vũ trang địa phương hoặc là các nhóm dân quân. Tại đây, chính quyền trung ương có tầm ảnh hưởng hạn chế. Tội phạm chỉ cần thuê sự bảo hộ của các nhóm vũ trang này là nghiễm nhiên sở hữu một pháo đài bất khả xâm phạm, nơi mà cảnh sát quốc tế hay chính quân đội chính quy của Myanmar cũng phải e dè khi muốn động vào.
Bên cạnh đó, khu vực Tam Giác Vàng, Lào, Thái Lan, Myanmar trước đây nổi tiếng với hàng trắng, giờ đây đang chuyển mình thành công xưởng lừa đảo kỹ thuật số. Địa thế của khu vực này thường nằm sát sông Mekong, cho phép tội phạm dễ dàng rút sang bờ bên kia chỉ trong vài phút nếu có biến, mà sang bờ bên kia cũng là sang một nước khác rồi. Sự biệt lập về địa lý khiến các đặc khu ở khu vực này trở thành những ốc đảo nằm ngoài vòng pháp luật, nơi Internet tốc độ cao và những sòng bạc lậu chung sống hòa bình dưới vỏ bọc đầu tư. Có một yếu tố địa lý mà chúng ta thường bỏ qua, đó là tội phạm di cư, nhưng thường là bám sát biên giới Thái Lan. Tại vì sao? Vì ở Myanmar hay Lào hạ tầng viễn thông thường rất kém. Bằng cách đặt trụ sở chỉ cách biên giới Thái Lan vài cây số hoặc rất gần hơn nữa, các tổ chức này có thể câu được sóng 5G và Internet cáp quang ổn định từ phía Thái Lan. Điều này giúp chúng duy trì hàng chục ngàn cuộc gọi lừa đảo mà không sợ mất mạng, đồng thời vẫn tận dụng được sự hỗn loạn về mặt pháp lý của một nơi chúng ẩn náu để mà tiếp tục trú ẩn. Các tuyến đường thuộc hành lang kinh tế Đông Tây vốn được sinh ra để thúc đẩy giao thương, giờ đây lại bị bọn tội phạm tận dụng làm đường dây buôn người. Những người lao động bị lừa sang Campuchia sau khi hết hạn sử dụng hoặc bị truy quét sẽ bị tống lên xe tải, đi dọc theo các tuyến quốc lộ xuyên biên giới để bán sang những khu vực bất ổn tại đây. Về mặt địa lý thì các nước Đông Nam Á nằm sát nhau, nhưng luật pháp thì lại khác nhau. Tội phạm mạng lợi dụng cái sự chênh lệch này để thực hiện chiến thuật nhảy vùng. Khi bị Việt Nam và Campuchia phối hợp truy quét, chúng chỉ cần bước qua biên giới Lào hoặc Myanmar là mọi lệnh bắt giữ sẽ trở nên khó thực thi hơn rất nhiều. Vậy thì tương lai nào cho khu vực Đông Nam Á trong cái cuộc di cư của bọn tội phạm? Thì sự hiện diện của các khu phức hợp lừa đảo quy mô hàng vạn người sẽ kéo theo rất nhiều tệ nạn. Chúng biến những vùng quê nghèo biên giới thành những tụ điểm đen. Điều đáng sợ là bọn tội phạm này nó cũng đang tiến hóa rất nhanh. Sau mỗi lần di cư, bọn chúng lại lọc lõi hơn, biết cách chia nhỏ quy mô để tránh bị phát hiện và sử dụng tiền điện tử để rửa tiền xuyên quốc gia nhanh hơn bao giờ hết. Chúng không còn tập trung vào một đại bản doanh lớn để dễ bị đánh sập, mà phân tán thành các tổ mối nhỏ nằm rải rác dọc biên giới, khiến việc truy quét giống như việc cầm lưới thưa mà đi bắt gió. Rõ ràng, nếu các nước chỉ quét trên sân của nhà mình thì chắc chắn là rác sẽ dạt sang nhà của hàng xóm. Tội phạm nên nó không biến mất và chúng được ví như là rác. Tương lai của an ninh khu vực Đông Nam Á phụ thuộc hoàn toàn vào việc các nước sẽ phối hợp với nhau như thế nào để mà truy bắt bọn tội phạm. Đây được gọi là hiện tượng gọi là vết dầu loang. Khi Sihanoukville hay một nơi nào đó không còn là thiên đường an toàn cho chúng sẽ tìm đến những nơi mà pháp luật khó vươn tới được, nơi có sự bảo kê của các nhóm vũ trang địa phương. Như vậy có thể thấy, đúng là cái tên Cambodia nghe chát chúa và với người Campuchia thì rất khó chịu, nhưng nó giống như một vết sẹo xấu xí mà Campuchia buộc phải đối mặt nếu muốn lấy lại hình ảnh của mình. Để xóa sổ cái danh xưng này không chỉ là phản đối trên báo chí hay các diễn đàn ngoại giao. Trong cuộc chiến này, sự phối hợp của Campuchia và các nước láng giềng, trong đó có Việt Nam, là cực kỳ quan trọng. Nhiều nạn nhân và cả nhân viên bị cướp bức trong các hang ổ này là người Việt Nam hoặc đi qua ngả Việt Nam. Phải làm sao để một thanh niên ở vùng quê hẻo lánh vừa thấy quảng cáo lừa đảo trên mạng là đã có ngay sự cảnh giác. Đồng thời những kẻ môi giới phải bị trừng trị thích đáng thì nguồn sống của những vương quốc bóng tối này mới bị cắt đứt. Một thực tế phũ phàng là bọn tội phạm này rất giỏi trong việc đánh vào tâm lý con người. Chừng nào có sự nhẹ dạ, thiếu hiểu biết về công nghệ và đặc biệt là lòng tham muốn đời đời nhanh chóng còn tồn tại thì bọn chúng vẫn còn đất diễn. Những lỗ hổng về mặt quản lý cái nọ cái kia ở Campuchia đang là những con đường cao tốc cho dòng tiền bẩn chảy trôi và không để lại dấu vết. Rõ ràng là cuộc chiến này không chỉ diễn ra ở những khu nhà cao tầng ven biển Sihanoukville hay sát biên giới, mà còn là cuộc chiến trên không gian mạng, nơi mỗi người cần được trang bị một bộ giáp kiến thức để không tự biến mình trở thành con mồi. Tương lai của khu vực này thì vẫn rất là khó đoán. Khi Campuchia làm gắt, chúng lại dạt sang vùng biên giới với những quốc gia quản lý yếu hơn. Nhưng nếu cả khu vực này đều làm gắt thì chúng có bị xóa sổ hay không? Những vương quốc bóng tối này không cần một lãnh thổ vật lý cố định để tồn tại. Chúng tồn tại dựa trên sự lỏng lẻo và dựa trên sự mất cảnh giác. Vì vậy, đây là một cuộc chiến trường kỳ, đòi hỏi một cái sự phối hợp, một cái sự cam kết sắt đá của một liên minh an ninh khu vực. Đủ mạnh để khiến cái giá của việc phạm tội trở nên quá đắt và chúng biết sợ. Bạn nghĩ sao? Liệu một ngày nào đó Đông Nam Á có thực sự trở thành một vùng xanh an toàn trên bản đồ mạng thế giới? Hay chúng ta sẽ phải làm quen với việc sống chung với bọn tội phạm, không phải ở Campuchia nữa mà là ở một nơi khác? Cảm ơn đã dành sự quan tâm cho câu chuyện này. Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Nếu thấy thú vị, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Hẹn gặp lại trong các video kế tiếp. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.